Xin mời các con cùng nghe và đọc lại các âm cùng với cô nhé. A, apple, a. B, bell, b. K, cat, d, dog, d. E, elephant, e. F, fox, g, goat, g. Horse, h. I, each one, i. J, jar, j. Kite, o, lamp, o. Milk, m. Nest, m. Ostrich, p. Pig, p. Queen, q. Ring, r. Sun, s. Table, t. Umbrella, violin, v. Wagon, w. Fox, box, axe. Và âm này thường được đứng ở cuối từ đúng không các bạn? Y, yan, y. Zebra, z. Và chúng ta sẽ cùng nhau đọc từ dưới lên trên các bạn nhé. Z, y, ks, ks, w, v, a, t, t, s, r, k, p, a, o, k, j, i, h, g, sh, e, d, k, b, a. Goodbye, everyone.